Tại sao kế hoạch sáng đúng mà chiều đã sai? 1 phút với chuyên gia. Thực ra vấn đề ở đây không phải là kế hoạch sai, mà khi lập kế hoạch xong và sau đó có các yếu tố thay đổi dẫn tới kế hoạch lập ra ban đầu đã không còn đúng như trước đây nữa. Với các công cụ lập kế hoạch truyền thống, ví dụ như là dùng các file tính Excel hoặc các công cụ khác, thì việc lập kế hoạch mất rất nhiều thời gian. Và mỗi khi có một sự thay đổi mới, một đơn hàng mới tràn vào, một sự cố phát sinh trong quá trình sản xuất dẫn tới năng suất bị giảm, chất lượng bị giảm và các yếu tố lúc đầu tiên tính toán đã bị thay đổi so với ban đầu, thì việc lập một kế hoạch mới mất rất nhiều thời gian và công sức và không kịp để thích ứng với điều kiện mới, dẫn tới kế hoạch bị sai. Giải pháp ở đây là chúng ta sử dụng các phần mềm, các giải pháp lập kế hoạch tự động, ví dụ như 3S SPS của ITG phát triển. Thì với giải pháp 3S SPS, doanh nghiệp hoàn toàn chủ động và thích ứng được với các yếu tố thay đổi phát sinh trong quá trình lập kế hoạch, và việc lập kế hoạch mới diễn ra rất là nhanh chóng và doanh nghiệp có thể chủ động thích ứng được với điều kiện sản xuất tiếp theo và sản xuất diễn ra khớp với cả kế hoạch đã dự kiến. ITG